Truyền thông phương Tây đồng loạt đưa tin một động thái của Nga có thể hé lộ Kherson sắp bùng nổ giao tranh cực kỳ khốc liệt. Vậy các bên tuyên bố như thế nào về cục diện hiện nay? Kherson có ý nghĩa quan trọng ra sao? Liệu Ukraine có thể tiến công vào thành phố thủ phủ trước Giáng sinh? Nga đang tập trung sức mạnh ở phòng tuyến nào? Tất cả sẽ được cập nhật trong ít phút nữa. Các tin tức đáng chú ý khác, tình báo Anh cho rằng lực lượng thân Nga đang tiến công mạnh vào thành phố chiến lược ở Donetsk. Trong khi đó, quan chức Nga cáo buộc Ukraine liên tục tập kích tỉnh biên giới Belgorod. Bộ trưởng Anh trả lời câu hỏi liệu Nga hay Ukraine sẽ cạn kiệt vũ khí trước. Reuters cho biết Nga và NATO có thể cùng lúc tập trận hạt nhân ngay giữa căng thẳng tăng cao. Tổng thống Pháp hé lộ phản ứng của Paris nếu Nga dùng vũ khí hạt nhân ở Ukraine. Ở điểm nóng khác, Tổng thống Hàn Quốc nói gì khi Triều Tiên phóng tên lửa, điều chiến cơ áp sát biên giới. Nhật Bản cảnh báo tên lửa của Triều Tiên ngày càng khó phát hiện và đối phó. Trung Quốc thắt chặt an ninh trước thềm đại hội đảng. Quan chức Thái Lan lội nước viện trợ cho người dân vùng lũ. Tất cả sẽ có trong bản tin ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình quốc tế. Thưa quý vị, từ đầu tuần này, những cơn mưa tên lửa đã ồ ạt trút xuống hàng chục thành phố của Ukraine, điều mà giới chuyên gia đánh giá là sẽ làm thay đổi bản chất và nhịp điệu của xung đột. Trong lúc đó thì các trận giao tranh vẫn tiếp diễn không khoan nhượng. Đáng chú ý nhất là ở tỉnh Kherson. Các hãng tin Guardian và Al Jazeera cho rằng việc Moscow thông báo sơ tán người dân là một tín hiệu cho thấy vùng đất phương Nam này sẽ trở thành một mặt trận rực lửa, dữ dội bậc nhất trong thời gian tới. Theo Al Jazeera, người dân Ukraine ở tỉnh miền Nam Kherson dự kiến sẽ nhanh chóng sơ tán tới Nga sau khi một quan chức do Moscow bổ nhiệm ở Kherson kêu gọi cư dân di tản vì mục đích an toàn. Moscow khẳng định sẽ giúp đỡ cư dân sơ tán khi Ukraine tiếp tục chiến dịch phản công ở miền Nam. Al Jazeera và các kênh truyền thông phương Tây cho rằng động thái mới này có thể sẽ là dấu hiệu cho thấy Nga không còn kiểm soát chặt chẽ phòng tuyến ở Kherson. Phó Thủ tướng Nga Marat Kunoshlin ngày 13 tháng 10 phát biểu trên đài truyền hình quốc gia rằng chính phủ đã ra quyết định tổ chức hỗ trợ di rời người dân ở Kherson. Trước đó, chính quyền do Nga bổ nhiệm ở tỉnh miền Nam này cũng kêu gọi người dân di tản, ưu tiên phụ nữ và trẻ em, trong bối cảnh phía Kiev tuyên bố vừa tái kiểm soát 5 khu dân cư. Trong video trên Telegram, ông Vladimir Shandro, người đứng đầu tỉnh Kherson do Nga bổ nhiệm, đã công khai đề nghị Moscow giúp sơ tán người dân. Ông nói mỗi ngày các thành phố của tỉnh Kherson đều bị tên lửa tập kích. Vì vậy, giới lãnh đạo Kherson quyết định cung cấp cho các gia đình phương án di chuyển tới những vùng khác của Liên bang Nga để cư trú và làm việc, học tập, ông Shandro thông báo. Tôi muốn kêu gọi lãnh đạo Nga giúp đỡ tổ chức công việc di tản. Chúng tôi ở tỉnh Kherson hiểu rằng Nga sẽ không bỏ rơi công dân của mình và Nga sẽ chia tay ra giữa hoàn cảnh khó khăn, ông Shandro nói thêm. Quan chức do Nga bổ nhiệm khẳng định đối tượng được ưu tiên sơ tán là người dân ở bờ Tây sông Dnipro và thành phố thủ phủ Kherson. Đây là đô thị lớn duy nhất mà Nga nhanh chóng kiểm soát ngay từ giai đoạn đầu xung đột. Nga xem Kherson là một phần lãnh thổ sau khi tiến hành trưng cầu dân ý và sáp nhập, bất chấp phản đối của nhiều quốc gia trên thế giới. Phía Kiev gọi hành động này là phi pháp và không bao giờ công nhận Kherson hay Zaporizhia, Donetsk, Luhansk là thuộc vào Nga. Vừa qua, hãng tin TASS của nhà nước Nga báo cáo nhóm cư dân đầu tiên di tản từ Kherson dự kiến đi tới tỉnh Rostov của Nga sớm nhất vào ngày 14 tháng 10. Nhiều nhóm khác được di rời tới bán đảo Crimea, khu vực Moscow sáp nhập vào năm 2014. Theo Al Jazeera, trong 4 tỉnh mà Nga vừa sáp nhập từ Ukraine thì Kherson có vai trò rất quan trọng ở miền Nam. Nó chứa tuyến đường bộ duy nhất nối với bán đảo Crimea, đồng thời là nơi tọa lạc cửa sông Dnipro, dòng sông hùng vĩ rộng lớn chảy qua nhiều tỉnh Ukraine. Từ đầu tháng 10 thì quân Ukraine đã chọc thủng nhiều phòng tuyến Nga trong chiến dịch phản công lớn nhất ở miền Nam từ lúc bùng nổ xung đột. Ukraine đã tiến quân nhanh dọc theo bờ Tây sông Dnipro, theo đó cắt đứt nguồn hậu cần và con đường rút lui tiềm tàng của hàng ngàn binh sĩ Nga, tờ Al Jazeera cho hay. Kiev khẳng định đã tái kiểm soát hơn 400 km² lãnh thổ ở Kherson trong chưa tới một tuần. Lực lượng Ukraine nhấn mạnh đã tiến công 3 km về hướng đập nước Nova Kakhovka, nơi cung cấp một trong những đường vượt sông cuối cùng, do các đường khác đã bị Ukraine vô hiệu hóa. Theo tờ Guardian của Anh, các quan chức ở Kiev đã bày tỏ hy vọng có thể tiến công vào thành phố Kherson trước lễ Giáng sinh. Tình báo Anh cho rằng sau khi quân Nga rút lui khoảng 19 km ở phía bắc tỉnh Kherson vào đầu tháng này, họ dường như đã cố gắng củng cố một phòng tuyến khác ở phía tây ngôi làng Malov, nằm sâu hơn về phía đông bắc của sông Dnipro. Trong khi đó, Mykolaiv, thành phố lớn nhất với tỉnh Kherson, cũng đã hứng chịu hỏa lực dữ dội của Nga, tờ Al Jazeera trích báo cáo của chính quyền Ukraine.
Ông Vitaly Kim, thống đốc tỉnh Mykolaiv cho biết, một tòa nhà 5 tầng đã trúng tên lửa khiến 2 tầng bị phá hủy. Video do Dịch vụ Khẩn cấp Quốc gia công bố cho thấy nhân viên cứu hộ đưa một cậu bé 11 tuổi ra khỏi tòa nhà. Ông Kim nói rằng đội cứu hộ đã tìm kiếm trong đống đổ nát suốt 6 giờ đồng hồ. Ở miền Đông, 3 tên lửa Nga phát nổ vào sáng 13 tháng 10 ở gần một khu chợ trung tâm của thành phố Kupiansk. Đô thị này có mạng lưới giao thông quan trọng mà lực lượng Ukraine đã tái kiểm soát trong đợt phản công lớn hồi tháng 9. Về phía Nga, họ không hề tuyên bố quân đội rút lui ở các phòng tuyến của Kherson. Trước đó, quan chức thân Nga nhấn mạnh, Kherson không bao giờ thất thủ. Đây là nơi tập trung lực lượng tinh nhuệ và hùng hậu của Nga. Về việc di tản người dân, ông Kirill Stremusov, phó lãnh đạo tỉnh Kherson do Nga bổ nhiệm, nói với TASS ngày 13 tháng 10 rằng không hề có chuyện sơ tán ồ ạt người dân, mà chỉ là di rời để tránh oanh kích. Ông nhấn mạnh điều quan trọng ngay hôm nay là bảo vệ tính mạng của người dân khi phía Ukraine không ngừng pháo kích, nhưng không có bất kỳ ai rút lui hay sẽ rời khỏi vùng lãnh thổ Kherson. Trong một diễn biến khác ở miền đông Ukraine, quyền lãnh đạo Cộng hòa Nhân dân Donetsk DPR tự xưng, ông Denis Pushilin tin rằng nhiệm vụ gọi là giải phóng các phần lãnh thổ còn do Ukraine kiểm soát sẽ sớm đi tới bước ngoặt. Theo TASS, ông Pushilin nói trên đài Russia 24 của Nga vào hôm 13 tháng 10 rằng chúng ta đang tiến gần tới một bước ngoặt, đó là niềm tin chắc chắn của tôi, bởi vì hiện có thêm nhiều lực lượng bao gồm các quân nhân dự bị được động viên đang được triển khai tới miền Đông và thể hiện quyết tâm cao độ cho nhiệm vụ của mình. Điều đó cho phép chúng ta giải phóng các cộng đồng ở Donbass. Lãnh đạo DPR tự xưng nêu quan điểm. Ông nói thêm, cường độ quân Ukraine pháo kích vào các thành phố ở tỉnh Donetsk đã giảm xuống, dù tình hình vẫn căng thẳng. Phía Ukraine hiện chưa đưa ra phản hồi về những tuyên bố mới của ông Pushilin. Tình báo Bộ Quốc phòng Anh ngày 14 tháng 10 cho biết là lực lượng do Nga hậu thuẫn đang có bước tiến đáng kể về chiến thuật trong 3 ngày gần đây, hướng thẳng về Bakhmut, một thành phố có vị trí chiến lược quan trọng ở tỉnh Donetsk, miền đông Ukraine. Hãng Reuters trích thông báo của Bộ Quốc phòng Anh dự đoán phe ly khai thân Moscow có thể sắp tiến công vào các ngôi làng phía nam thành phố Bakhmut. Đô thị này quan trọng vì có tuyến đường chính dẫn tới các thành phố Sloviansk và Kramatorsk. Tại khu vực trung tâm vùng Donbass của Ukraine, tình báo Anh nhận định Nga vẫn tiến công đều đặn dù tốc độ rất chậm. Nga thường không bình luận về các cập nhật của giới tình báo quân sự Anh. Lực lượng thân Nga ở Donetsk và Luhansk mấy ngày gần đây khẳng định đã chặn đứng các đòn tấn công của Ukraine, bao gồm ở hướng Bakhmut. Hơn 200 chiến binh tình nguyện đã được tuyển mộ vào lữ đoàn Sudolatov tại khu vực do Nga kiểm soát ở tỉnh Zaporizhia, miền nam Ukraine. Hãng tin Reuters cho biết, dẫn thông báo ngày 13 tháng 10 từ lãnh đạo do Moscow bổ nhiệm là ông Yevgeny Baletsky. Lãnh đạo thân Nga nói rằng các binh sĩ mới tuyển mộ đang nhận được huấn luyện tại một căn cứ quân sự cách không xa Melitopol, thành phố ở phía nam tỉnh Zaporizhia. Ông Baletsky cho biết, hơn 600 người đã nộp đơn xin tham gia chiến đấu. Số người được tuyển là hơn 200. Như vậy có khoảng 400 người không thể đáp ứng các tiêu chí khác nhau. Một trong những lính tình nguyện tên Ilya, 23 tuổi, nói với Reuters, anh tham gia lữ đoàn vì muốn bảo vệ quê hương. Ilya nói thêm bản thân anh không có kinh nghiệm cầm súng. Moscow vào đầu tháng 10 đã chính thức sáp nhập 4 tỉnh ở miền nam và miền đông Ukraine, dù quân Nga chưa kiểm soát hoàn toàn tỉnh nào trong đó. Ngày 12 tháng 10, Đại hội đồng Liên Hợp Quốc thông qua nghị quyết chỉ trích việc sáp nhập này. Phía Kiev hiện chưa có thông báo mới về cục diện ở tỉnh Zaporizhia. Hãng TASS ngày 14 tháng 10 dẫn lời người đứng đầu tỉnh Belgorod của Nga cho biết 2 căn hộ đã bị tàn phá ở khu vực phía tây tỉnh này. Dù vậy thì hệ thống thiết yếu của tòa nhà vẫn hoạt động bình thường với hệ thống sưởi và điện đã được khôi phục. Thống đốc tỉnh Belgorod Vyacheslav Gladkov viết trên Telegram tố cáo rằng Ukraine đã pháo kích vào trưa 13 tháng 10, tàn phá 2 căn hộ ở thành phố Belgorod, miền tây nam nước Nga. Ông Gladkov cho biết việc dọn dẹp mảnh vỡ và khắc phục hậu quả đã bắt đầu tiến hành vào ngày 14 tháng 10. Cảnh sát vẫn túc trực bên ngoài tòa nhà để bảo vệ tài sản và ngăn nạn trộm cắp. Tổng cộng 26 người sống trong khu vực bị pháo kích đã được di rời sang một khách sạn địa phương, ngoại trừ những ai quyết định nương nhờ gia đình bà con, ông Gladkov nói thêm. Trước đó, Phó Thống đốc Belgorod, ông Konstantin Polagiev khẳng định đạn pháo của Ukraine đã đánh trúng căn hộ ở tầng 16 tòa nhà, không ghi nhận người thương vong. Giới chức Nga cho biết hệ thống phòng không ở tỉnh biên giới Belgorod của nước này đã bắn hạ một số rocket sau hàng loạt vụ nổ gần đây mà Moscow nghi ngờ do Ukraine tập kích. Về phía Ukraine, ông Mikhailo Podolyak, cố vấn cho Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky, đã phủ nhận quân đội của Kiev đứng sau vụ tấn công khu dân cư. Từ khi xung đột bùng nổ, giới chức Nga nhiều lần cáo buộc Ukraine pháo kích qua biên giới và khu vực miền Nam. Đầu tuần này, ông Gladkov cho rằng Ukraine đã pháo kích các cơ sở điện, khiến khoảng 2.000 người mất điện trong thời gian ngắn. Nga nhiều lần tuyên bố bất cứ hành động tấn công nào nhằm vào lãnh thổ của nước này sẽ bị đáp trả mạnh mẽ.
Ukraine đang chịu những thiệt hại từ các đợt tấn công dồn dập của Nga trong tuần này. Tình trạng mất điện tái diễn là sự bất tiện đối với người dân tại nhiều thành phố. Tuy nhiên, hãng tin Reuters cho biết cư dân thủ đô Kiev lại tìm thấy cơ hội kinh doanh mới trong hoàn cảnh hiện nay. Cô Serdik Makosyan, cư dân thành phố Kiev, đã tìm thấy cơ hội mới cho việc kinh doanh nến tại một quán cà phê và bán hàng trực tuyến. Cô dự định sẽ mở rộng việc kinh doanh khi chính phủ kêu gọi người dân nên chuẩn bị cho một mùa đông khắc nghiệt, thiếu điện trầm trọng. Chúng tôi đang lên kế hoạch làm nhiều nến hơn và mua nhiều nguyên liệu hơn do các lần mất điện liên tục gần đây. Nga đã tấn công dồn dập các thành phố của Ukraine từ hôm 10 tháng 10 đến nay, tàn phá khoảng 30% cơ sở hạ tầng năng lượng của quốc gia này khi mùa đông cận kề. Chính phủ Ukraine đã kêu gọi người dân nên chuẩn bị cho một mùa đông khắc nghiệt. Mọi người nên chuẩn bị quần áo ấm, nến và đèn pin. Đồng thời người dân cũng nên hạn chế sử dụng các thiết bị tiêu thụ nhiều điện năng vào thời gian cao điểm. Theo đài Sky News, Bộ trưởng Quốc phòng Anh mới đây cho rằng Nga sẽ cạn kiệt vũ khí trước Ukraine bởi vì Moscow đang bị cô lập khỏi chuỗi cung ứng toàn cầu. Bộ trưởng Quốc phòng Anh Ben Wallace được phóng viên Sky News đặt câu hỏi trong cuộc phỏng vấn công bố ngày 13 tháng 10 rằng liệu có nguy cơ các đồng minh phương Tây cạn vũ khí để ủng hộ Ukraine hay không? Ông Wallace đáp không có nguy cơ đó. Bộ trưởng nói thêm, khác với Nga, các đồng minh phương Tây không tự cô lập chính mình. Theo nhận định của ông Wallace, Nga đang đánh mất năng lực sản xuất và sửa chữa vũ khí đạn dược do họ hiện khó tiếp cận với chuỗi cung ứng toàn cầu. Bộ trưởng Anh chỉ ra họ cần có chuỗi cung ứng nhưng phần lớn nguồn cung cấp không hiện diện ở Nga. Nó đến từ khắp nơi trên thế giới, bao gồm ở châu Âu và thậm chí ở Ukraine. Khác với những tuyên bố chắc chắn của ông Wallace, một số kênh truyền thông phương Tây như Thời báo Phố World hay đài CNBC báo cáo các đồng minh của Kiev đã đạt giới hạn về khả năng cung cấp vũ khí, đạn dược cho Ukraine. Theo bản đánh giá vào tháng 9 của Trung tâm Chiến lược và Nghiên cứu Quốc tế CSIS, nguồn cung 5 loại vũ khí quan trọng với Ukraine đều hạn chế, bao gồm cả hỏa thân tầm xa HIMARS. Nói về những lo ngại về nguồn cung vũ khí của phương Tây, Bộ trưởng Quốc phòng Anh cho rằng chúng ta có khả năng làm đầy kho dự trữ và tạo nên chuỗi cung ứng mới. Trên thực tế, chúng ta đang làm điều đó. Thế nhưng CSIS lưu ý ngay cả đối với Mỹ, việc bổ sung kho vũ khí cũng là một quá trình kéo dài do nhiều nguyên nhân như thời gian sản xuất chậm. Tổng thống Pháp Emmanuel Macron ngày 12 tháng 10 nói rằng Paris không thể đáp ứng hết mọi nhu cầu vũ khí của Kiev bởi vì Pháp cũng cần giữ lại vũ khí để đảm bảo an ninh quốc gia. Hiện phía Nga chưa đưa ra bình luận về phát biểu của Bộ trưởng Quốc phòng Anh Wallace. Trong khi đó, Tổng thống Ukraine và các quan chức trong chính phủ ông không ngừng kêu gọi phương Tây cấp thêm vũ khí hiện đại. Phía Moscow cảnh báo dòng chảy thiết bị quân sự ồ ạt từ Mỹ và châu Âu bơm cho Kiev chỉ khiến xung đột thêm khốc liệt và kéo dài. Thưa quý vị, Reuters đưa tin các quan chức ở Mỹ và đồng minh đang đối mặt với một thử thách khó khăn. Đó là nếu như Nga tiến hành tập trận lực lượng hạt nhân quy mô lớn, liệu Washington và đồng minh có thể phân biệt nó với một cuộc tấn công hạt nhân thực sự hay không? Câu hỏi đặt ra trong bối cảnh các quan chức Mỹ và phương Tây cho biết Nga sẽ tổ chức tập trận hạt nhân thường niên vào thời điểm này của năm, có thể bao gồm cả việc phóng thử các tên lửa đạn đạo, theo Reuters. Gần đây lo ngại về khả năng Nga sử dụng vũ khí hạt nhân ở Ukraine tăng lên, sau khi Tổng thống Nga Vladimir Putin ngày 21 tháng 9 nói rằng Moscow có thể sử dụng mọi công cụ sẵn có, kể cả các loại vũ khí với mức độ hủy diệt khác nhau để bảo vệ toàn vẹn lãnh thổ. Thứ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Ryabkov sau đó giải thích nước này không đe dọa bất kỳ ai bằng vũ khí hạt nhân. Ông nói Nga luôn tuân thủ học thuyết hạt nhân của đất nước, trong đó quy định chỉ dùng vũ khí hạt nhân để tự vệ khi quốc gia bị đe dọa nguy hiểm. Giới chức phương Tây và Ukraine đều cho rằng phải xem xét cảnh báo từ lãnh đạo Nga một cách nghiêm túc, đồng thời bày tỏ lo ngại nguy cơ các loại vũ khí hạt nhân chiến thuật cỡ nhỏ có thể được sử dụng trên chiến trường Ukraine. Mới đây, một quan chức phương Tây giấu tên nói với Reuters, Nga thường tổ chức tập trận hạt nhân vào khoảng thời gian cuối năm, và với lần diễn tập này, phương Tây cần đặc biệt lưu ý. Chúng ta không thể bỏ ngoài tai những lời răn đe hạt nhân khi mà một cuộc tập trận loại vũ khí này sắp diễn ra. Nó tạo thêm thử thách trong việc quan sát hành động của Nga. Chúng ta phải nhìn kỹ xem đó có thật sự là một cuộc tập trận hay là một điều gì khác, quan chức nói với Reuters. Dù vậy, quan chức này vẫn bày tỏ sự tự tin rằng phương Tây có thể phân biệt giữa một cuộc tập trận với một hành động khác từ Nga. Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg vừa phát biểu trong cuộc họp báo ở Bruxelles rằng khối liên minh Bắc Đại Tây Dương sẽ giám sát cuộc tập trận hạt nhân thường niên của Nga vô cùng sát sao như họ đã làm suốt nhiều thập kỷ. Ông Stoltenberg cũng nói kịch bản NATO sử dụng vũ khí hạt nhân là vô cùng xa vời. Tại Nhà Trắng, phát ngôn viên Hội đồng An ninh Quốc gia ông John Kirby nhận định cuộc tập trận có tên Grom của Nga sẽ bao gồm nhiều nội dung tập luyện quy mô lớn của các lực lượng hạt nhân chiến lược, bao gồm cả phóng tên lửa. Ông Kirby gọi việc này là thường kỳ. Phát ngôn viên Kirby nói thêm, trong khi phía Nga chắc chắn tin rằng cuộc tập trận của họ giúp củng cố và phô diễn sức mạnh, đặc biệt trong bối cảnh hiện nay, chúng tôi biết rằng các đơn vị hạt nhân của Nga thường huấn luyện cường độ cao vào thời điểm này của năm.
Ông Kirby nói thêm Mỹ sẽ giám sát chặt chẽ. Một quan chức Mỹ giấu tên nói với Reuters cuộc tập trận của Nga có lẽ diễn ra cùng lúc với cuộc tập trận hạt nhân thường niên của NATO có tên là Stefansmoon, dự kiến bắt đầu ngày 17 tháng 10. Theo các quan chức Mỹ, cuộc tập trận hạt nhân thường niên của NATO được lên kế hoạch trước khi xảy ra xung đột ở Ukraine. Phần lớn bài tập huấn diễn ra cách lãnh thổ Nga hơn 1.000 km. 14 nước NATO dự kiến tham gia cuộc tập trận này huy động các tiêm kích có khả năng mang đầu đạn hạt nhân. Oanh tạc cơ B-52 của Mỹ cũng tham gia. Tuy nhiên, các máy bay sẽ không bắn đạn thật. Quan chức Mỹ nói với Reuters, dù chúng tôi tiếp tục các hoạt động thường kỳ để đảm bảo sức mạnh răn đe hạt nhân, chúng tôi không gửi một thông điệp đặc biệt nào từ cuộc diễn tập này. Reuters cho biết đã gửi email đề nghị Bộ Quốc phòng Nga bình luận nhưng không được phản hồi. Bộ Quốc phòng Nga ngày 13 tháng 10 thông báo nước này đã tổ chức tập trận có sự tham gia của hệ thống tên lửa đạn đạo liên lục địa YAT, cùng 3.000 quân nhân và 300 phương tiện quân sự. Trong sự kiện này, các binh sĩ Nga đã diễn tập tàng hình các bệ phóng tên lửa di động mặt đất trước hệ thống trinh thám của đối thủ, cũng như bảo vệ khí tài trước nguy cơ bị phá hoại. Hiện chưa rõ cuộc tập trận này có kéo dài hơn hay không. Nga thường tổ chức tập trận hạt nhân chiến lược Grom vào tháng 10 hàng năm với sự tham gia của tàu ngầm, máy bay và tên lửa. Năm ngoái, Nga không tổ chức tập trận Grom vì dịch Covid-19 và họ đã tổ chức vào tháng 2 năm nay, trước thời điểm Moscow mở chiến dịch quân sự ở Ukraine. Ngày 6 tháng 10, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova nhận định Mỹ và các nước phương Tây khác dường như muốn leo thang tình hình xung quanh việc sử dụng vũ khí hạt nhân để sau đó đổ lỗi cho Moscow. Các cuộc tập trận với khí tài có thể mang vũ khí hạt nhân của Nga và NATO có thể sắp diễn ra song song trong bối cảnh căng thẳng giữa hai bên leo thang vì cục diện ở Ukraine. Trong một phát biểu đáng chú ý, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron nói rằng Paris sẽ không phản ứng bằng vũ khí hạt nhân, ngay cả khi Nga sử dụng vũ khí hạt nhân chiến thuật ở Ukraine. Đài RT của Nga cho biết bình luận của ông Macron đang dấy lên sự phản đối gay gắt với một số ý kiến nói rằng ông đã tiết lộ quá nhiều thông tin. Trả lời phỏng vấn trên đài phát thanh công cộng France 2 hôm 12 tháng 10, Tổng thống Macron nói rằng Pháp có một học thuyết hạt nhân rõ ràng dựa trên những lợi ích cơ bản của quốc gia. Ông Macron cho biết học thuyết đã quy định rõ ràng và lợi ích quốc gia Pháp không trực tiếp bị ảnh hưởng trong trường hợp có tên lửa hạt nhân tấn công Ukraine. Sau đó, ông Macron cùng ngày 12 tháng 10 viết trên Twitter, khẳng định Pháp không muốn một cuộc đại chiến thế giới. Theo RT, bình luận của ông Macron nhận về chỉ trích của cựu Tổng thống Pháp François Hollande. Cựu lãnh đạo nói với đài phát thanh France Info, tính thuyết phục của sự phản đối hạt nhân phụ thuộc vào việc không nói ra bất kỳ điều gì mà một quốc gia có thể sẽ làm trong các hoàn cảnh đặc biệt. Nghị sĩ bảo thủ Jean-Louis Thierriot cũng có chung quan điểm. Ông cho biết bản thân suýt ngã khỏi ghế khi nghe phát biểu của Tổng thống Macron. Nghị sĩ cho rằng ông Macron không nên công khai hé lộ nhiều chi tiết về chủ đề nhạy cảm này. Mỹ cho đến nay cho biết không có dấu hiệu Nga sắp sử dụng vũ khí hạt nhân ở Ukraine. Vào tuần này, khi được hỏi Mỹ sẽ phản ứng ra sao nếu Moscow triển khai đầu đạn hạt nhân, Tổng thống Joe Biden đáp lại thật vô trách nhiệm nếu ông thảo luận về điều Washington sẽ làm hoặc không làm. Mặt khác, trong bài phỏng vấn ngày 12 tháng 10, ông Macron cam kết Pháp sẽ gửi thêm tên lửa và radar để giúp Ukraine phòng thủ trước các đòn tấn công tên lửa của Nga. Paris trước đó đã hỗ trợ lựu pháo, vũ khí phòng không vác vai và xe thiết giáp hạng nặng cho Kiev. Nhưng Tổng thống Macron thừa nhận đất nước của ông không thể đáp ứng hết tất thảy yêu cầu của Ukraine bởi vì Pháp có nghĩa vụ giữ lại số vũ khí cần thiết để bảo vệ chính mình và tham gia bảo vệ bờ phía đông của NATO. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Nga, bà Maria Zakharova ngày 6 tháng 10 khẳng định Moscow luôn giữ vững cam kết về tránh xung đột hạt nhân. Xung đột giữa Nga và Ukraine đã kéo dài 8 tháng và chưa có dấu hiệu kết thúc. Sự hỗ trợ của Mỹ và phương Tây đã giúp cho Ukraine rất nhiều, nhưng chính quyền Kiev vẫn còn gặp nhiều thách thức, nhất là khi mùa đông sắp đến. Mới đây, cao ủy phụ trách đối ngoại của EU, ông Josep Borrell, vừa đưa ra cam kết sẽ hỗ trợ dài hạn cho Ukraine. Trang tin Reuters ngày 13 tháng 10 cho hay trong cuộc họp báo trước khi đến Bruxelles dự cuộc họp với NATO, ông Josep Borrell cho biết EU sẵn sàng hỗ trợ Ukraine nhiều và lâu dài hết mức cần thiết. Vào lúc này, khi căng thẳng leo thang, chúng tôi nhất định sẽ hỗ trợ cho Ukraine nhiều và lâu dài hết mức cần thiết. Chúng tôi sẽ tiếp tục hỗ trợ về mặt quân sự để Ukraine có thể đối mặt với các cuộc tấn công từ Nga. Chúng tôi cũng muốn tìm kiếm một giải pháp ngoại giao để kết thúc xung đột trong thời gian sớm nhất. Phát biểu của ông Josep Borrell được đưa ra khi trước đó một ngày, 50 quốc gia phương Tây đã cam kết hỗ trợ vũ trang cho Ukraine, bao gồm cung cấp hệ thống phòng không mới để ngăn các cuộc tấn công từ Nga trong thời gian mùa đông tới. Theo Reuters, chương trình nghị sự giữa EU và NATO ngày 14 tháng 10 thảo luận giải pháp vũ trang theo hướng vừa đáp ứng nhu cầu trong khối liên minh, vừa có thể hỗ trợ phòng thủ cho Ukraine.
Cho đến nay, Nga đã nhiều lần chỉ ra rằng các gói hỗ trợ vũ khí của phương Tây chỉ khiến xung đột giữa Nga và Ukraine kéo dài hơn, đồng thời gia tăng khả năng xảy ra xung đột trực tiếp giữa Nga và NATO. Theo Reuters, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin ngày 13 tháng 10 đã gặp hai người đồng cấp Phần Lan và Thụy Điển ở Bruxelles trong lúc hai nước Bắc Âu cố gắng thúc đẩy quá trình được phê duyệt để gia nhập Liên minh NATO. Vừa qua, trong cuộc họp các Bộ trưởng Quốc phòng NATO ở Bruxelles, hai quan chức đầu ngành quốc phòng từ Phần Lan, ông Antti Kaikkonen, và từ Thụy Điển, ông Peter Hultqvist, đã được mời tham dự. Đến nay, Thổ Nhĩ Kỳ và Hungary là hai thành viên còn lại của NATO chưa phê duyệt lá đơn xin gia nhập của Helsinki và Stockholm. Bộ trưởng Quốc phòng Phần Lan Kaikkonen cho biết ông đã thảo luận các vấn đề liên quan với người đồng cấp Thổ Nhĩ Kỳ, ông Hulusi Akar, vào hôm 12 tháng 10. Thổ Nhĩ Kỳ chỉ trích hai nước Bắc Âu cấm vận vũ khí đến Ankara và dung túng cho những nhóm mà Ankara xem là tổ chức cực đoan. Mỹ, nước dẫn đầu NATO, tin rằng các mâu thuẫn có thể giải quyết và Phần Lan, Thụy Điển sẽ sớm có thể bước vào liên minh. Vừa qua, người đứng đầu Lầu Năm Góc, tướng Austin, gọi cuộc họp các bộ trưởng quốc phòng của NATO và Phần Lan, Thụy Điển là một ngày tốt lành. Chuyển sang các tin tức khác, Tổng thống Hàn Quốc Yoon Suk Yeol ngày 14 tháng 10 khẳng định là chính phủ của ông đang tiếp tục xây dựng một kế hoạch phản công vững mạnh và kín kẽ nhằm đáp lại một hành động khiêu khích từ Triều Tiên. Ông Yoon phát biểu ngay sau khi Bình Nhưỡng lại phóng thêm một tên lửa vào sáng 14 tháng 10, đồng thời còn triển khai tiêm kích bay gần biên giới liên Triều, Reuters cho hay. Tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc JCS báo cáo Triều Tiên đã phóng tên lửa đạn đạo thứ 41 trong năm nay vào lúc khoảng 1 giờ 49 phút sáng 14 tháng 10 theo giờ của Seoul. Địa điểm phóng là ở khu vực Sunan gần Bình Nhưỡng. Ngoài ra, Seoul đã triển khai các tiêm kích để ứng phó với khoảng 10 chiến đấu cơ Triều Tiên bay gần với biên giới hai nước. Bình Nhưỡng còn bắn khoảng 170 phát pháo vào bờ biển phía đông và phía tây bán đảo Triều Tiên. JCS cho biết Hàn Quốc đã phát cảnh báo nước láng giềng phía Bắc, kêu gọi họ ngừng các hành động khiêu khích làm leo thang căng thẳng. Bộ Quốc phòng Hàn Quốc cho biết quân đội sẽ tiến hành cuộc tập trận quốc phòng thường niên Hoguk vào tuần tới, bao gồm nội dung diễn tập trên thao trường để ứng phó với mối đe dọa hạt nhân và tên lửa của Triều Tiên. Phía Bình Nhưỡng nhiều lần cáo buộc các vụ tập trận của Seoul và đồng minh Mỹ, Nhật là nhằm chuẩn bị cho chiến tranh và các vụ phóng tên lửa là một trong những cách đáp trả của Bình Nhưỡng. Mỹ và Hàn Quốc những tuần gần đây tăng cường tập trận quân sự chung có sự tham gia của tàu sân bay Mỹ USS Ronald Reagan. Với các nội dung chống hạn, chống ngầm cùng nhiều hoạt động khác, Bình Nhưỡng chỉ trích đây là sự leo thang căng thẳng quân sự trên bán đảo Triều Tiên. Chánh văn phòng nội các Nhật Bản Hirokazu Matsuno ngày 14 tháng 10 đã nhấn mạnh mức độ thử thách tăng lên trong việc xác định và đối phó ngay từ giai đoạn đầu với các vụ phóng tên lửa đạn đạo gần đây của Triều Tiên. Ông Matsuno nói trong cuộc họp báo ở Tokyo rằng do độ khó ngày càng tăng lên đối với nhiệm vụ xác định và ứng phó tên lửa đạn đạo phóng từ Triều Tiên trong giai đoạn đầu, điều quan trọng là Nhật Bản phải không ngừng nỗ lực cải thiện các năng lực tấn công đáp trả. Chúng ta chắc chắn sẽ tiếp tục các nỗ lực này. Phát biểu của ông Matsuno đưa ra sau khi vụ phóng tên lửa rạng sáng ngày 14 tháng 10 của Triều Tiên. Tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc cho biết tên lửa bay quãng đường khoảng 700 km, đạt độ cao 50 km và tốc độ Mach 6, tức gấp 6 lần tốc độ âm thanh. Bình Nhưỡng gọi hàng loạt vụ thử tên lửa gần đây là nhằm đáp lại hành động phô trương sức mạnh quân sự của Mỹ và Hàn Quốc. Trong khi đó, Washington hồi tuần trước đã ban hành trừng phạt mới nhằm vào một mạng lưới cung cấp nhiên liệu đã hỗ trợ chương trình vũ khí của Bình Nhưỡng, theo Reuters. Thưa quý vị, Ngoại trưởng Canada Melanie Joly ngày 14 tháng 10 đã có cuộc thảo luận với người đồng cấp Hàn Quốc Park Jin ở Seoul để nâng cao quan hệ đối tác giữa hai nước. Bà Joly thăm Seoul ngay sau thượng đỉnh Hàn Quốc-Canada diễn ra vào tháng trước. Theo Reuters, hai vị ngoại trưởng có kế hoạch thảo luận về nỗ lực thắt chặt quan hệ song phương trong lĩnh vực an ninh và kinh tế. Ngoại trưởng Canada khẳng định, mục tiêu của chúng tôi là đảm bảo các kế hoạch hành động toàn diện của Canada và Hàn Quốc sẽ được thực thi hiệu quả. Mục tiêu của chúng tôi còn là tăng cường an ninh ở Bắc Thái Bình Dương, cũng như vun đắp cho quan hệ đối tác về an ninh và kinh tế, bao gồm các vấn đề liên quan đến các khoáng sản quan trọng và khí tự nhiên hóa lỏng LNG. Khi đến thăm Seoul, bà Joly ngày 14 tháng 10 cũng thảo luận các vấn đề liên triều. Theo hãng thông tấn Yonhap của Hàn Quốc, bà Joly khẳng định các hành động khiêu khích gần đây của Bình Nhưỡng là không thể chấp nhận. Được biết, Canada và Hàn Quốc vào năm tới sẽ kỷ niệm 60 năm thiết lập quan hệ ngoại giao. Reuters ghi nhận Bắc Kinh ngày 14 tháng 10 đang tăng cường thắt chặt an ninh và kiểm soát Covid-19 khi thủ đô của Trung Quốc vào Chủ nhật tuần này sẽ tổ chức Đại hội đại biểu toàn quốc Đảng Cộng sản Trung Quốc lần thứ 20. Đây là sự kiện diễn ra mỗi 5 năm tại Đại lễ đường Nhân dân ở quảng trường Thiên An Môn với sự tham gia của gần 2.300 đại biểu.
Theo Reuters, Đại hội đại biểu toàn quốc Đảng Cộng sản Trung Quốc lần thứ 20 có ý nghĩa rất quan trọng đối với quốc gia tỷ dân và toàn thế giới. Song song đó, thị trường tài chính cũng đang thận trọng, quan sát cách Bắc Kinh ứng phó với một số thử thách như vấn đề chính sách Zero Covid. Từ ngày 16 tháng 10, sự kiện Đại hội đại biểu toàn quốc của Đảng Cộng sản sẽ khai mạc và diễn ra khoảng một tuần. Khoảng 2.300 đảng viên Đảng Cộng sản Trung Quốc sẽ tề tựu để chọn ra bộ máy lãnh đạo đảng trong 5 năm tới. Thưa quý vị, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken và người đồng cấp Mexico Marcelo Ebrard đã gặp mặt ở Washington ngày 13 tháng 10 để thảo luận về kế hoạch hành động chung với mục đích ngăn chặn các tổ chức tội phạm hình sự tiến hành nạn buôn lậu vũ khí, chất cấm và buôn người xuyên biên giới. Ông Blinken và ông Ebrard đã có bài phát biểu đáng chú ý tại lễ khai mạc Hội nghị đối thoại an ninh cấp cao Mỹ và Mexico, được tổ chức tại tòa nhà Bộ Ngoại giao Mỹ, Reuters cho hay. Ngoại trưởng Blinken khẳng định, khả năng bảo vệ người dân của chúng ta phụ thuộc vào nỗ lực quyết liệt của Mỹ và Mexico cùng phối hợp làm việc với nhau, và đó là lý do của buổi họp hôm nay. Ông Blinken nói thêm, phái đoàn Mỹ và Mexico sẽ bàn bạc chi tiết hàng loạt vấn đề, từ những lo ngại về lạm dụng chất kích thích đến chặn đứng các mạng lưới tội phạm xuyên quốc gia. Ngoại trưởng Mỹ cũng cập nhật phải giải quyết tận gốc các vấn đề dẫn tới di cư hay bất ổn an ninh, chẳng hạn như tình trạng thiếu cơ hội kinh tế đã đẩy nhiều người rơi vào con đường phạm pháp, tham gia các băng nhóm tội phạm. Ngoại trưởng Mexico, ông Ebrard nhấn mạnh, điều chúng ta phải làm vào năm sau là nỗ lực hơn nữa để giảm bạo lực và ngăn chặn chất cấm bị buôn bán trái phép tới Mexico và Mỹ. Chuyển sang các tin tức về đời sống xã hội. Hàng ngàn người trên khắp vùng Đông Nam nước Úc đã phải di tản trong ngày 14 tháng 10, bao gồm cư dân ở phía Tây thành phố Melbourne. Đây là biện pháp nhằm giảm thiệt hại do lũ quét sau khi khu vực đã hứng chịu mưa lớn xối xả trong 2 ngày và các dòng sông dâng nước lên mức nguy hiểm. Reuters dẫn thông báo từ giới chức Úc cho biết, phần lớn bang Victoria, phía nam bang New South Wales và phía nam bang Tasmania đã hứng chịu thời tiết khắc nghiệt. Từ hôm 12 tháng 10, các khu vực này nhận lượng mưa tương đương với mức trung bình một tháng. Nhiều con sông ở Victoria đã dâng nước vượt qua cảnh báo bão lụt, khiến cho giới chức kêu gọi người dân di dời trong đêm. Dù mưa lớn được dự báo sẽ giảm vào cuối ngày 14 tháng 10, nhưng nguy cơ lũ lụt vẫn kéo dài hết tuần này. Từ đầu năm 2021, các trận lũ lụt kinh hoàng đã liên tục nhấn chìm bờ đông nước Úc, do hiện tượng La Nina diễn ra năm thứ 3 liên tiếp, đem tới lượng mưa lớn hơn. Tại miền Trung Thái Lan, giới chức ngày 13 tháng 10 khẩn trương cung cấp hàng viện trợ cho người dân ở các ngôi làng ngập lũ nghiêm trọng. Các quan chức và nhân viên ứng phó thiên tai đã vượt qua dòng nước ngập tới ngực ở huyện Bang Bang, tỉnh Ayutthaya để phân phát hàng cứu trợ nhân đạo cho người dân. Khu vực bị chia cắt nghiêm trọng đến nỗi chỉ có thể di chuyển giữa nhà này đến nhà khác bằng thuyền. Một cư dân địa phương tên Pratana Kamson, 37 tuổi, chia sẻ với Reuters rằng cuộc sống ở vùng lũ thật khó khăn, cô phải đứng nấu ăn giữa dòng nước ngập đến đầu gối. Mùa lũ năm nay ở tỉnh Ayutthaya không nghiêm trọng bằng đợt lũ năm 2011, nhưng chính phủ Thái Lan đã chuẩn bị 27 tỷ bạc, tương đương 607 triệu đô la cho công tác hỗ trợ và cung cấp nơi ở cho người dân mất nhà cửa vì mưa lũ. Các nhà khảo cổ Peru vừa khai quật 8 bộ xương có thể được chôn cất tại một nghĩa trang thời thuộc địa. Đây là một trong những phát hiện khảo cổ đáng chú ý nhất ở Peru trong thời gian gần đây, theo chính quyền đô thị Lima cho biết hôm 13 tháng 10. Vào tháng 8, có 3 di hài khác đã được tìm thấy ở cùng khu vực thủ đô Lima. Trong số những di hài vừa được khai quật ở công viên Las Leyendas, có 8 bộ xương người trưởng thành và 2 trẻ em. Theo nhà khảo cổ địa phương, ông Manuel Moron nhận định, các loại vải dùng để quấn thi thể dường như bị trộn lẫn với hàng dệt có xuất xứ từ Tây Ban Nha. Điều này đã giúp củng cố cho giả thuyết của giới chuyên gia về sự tồn tại một nghĩa trang thời thuộc địa. Nhà khảo cổ học làm việc ở công viên, ông Gluzendina Carrion kể lại rằng một trong những bộ xương tìm thấy vào tháng 8 đã được chôn cất với một cây thánh giá trên ngực. Điều này cũng gợi ý rằng các bộ xương có niên đại từ thời thuộc địa Tây Ban Nha vào thế kỷ thứ 16. Giới tính và độ tuổi của các di hài chưa thể xác định, các nhà khảo cổ ở Lima nói với Reuters. Khép lại chương trình hôm nay, mời quý vị cùng tới thăm lễ hội ánh sáng đầy màu sắc ở thủ đô Praha của Cộng hòa Séc. Trong khi nhiều thành phố khác chẳng tha thiết trang trí ánh đèn trên đường phố, thậm chí hủy bỏ chợ Giáng sinh, thì cư dân Praha đêm 13 tháng 10 vẫn được hòa mình trong ánh sáng nhiệm màu, thắp sáng các công trình kiến trúc nổi bật trong lễ hội năm nay. Signal Festival hay lễ hội tín hiệu được tổ chức nhằm giới thiệu với công chúng tác phẩm nghệ thuật hiện đại và các công nghệ mới,
Reuters trích thông báo từ ban tổ chức. Một cặp đôi địa phương, Dabo và Misa cùng các con của họ đã rất thích thú với lễ hội. Anh Dabo chia sẻ, cảm xúc vô cùng tuyệt vời khi nhìn thấy các công trình ở Praha khoác lên sắc màu ánh sáng huyền ảo. Lễ hội thường niên này luôn thu hút hàng ngàn du khách tới chiêm ngưỡng ở thành phố Praha lịch sử. Sự kiện từng bị gián đoạn do Covid-19 nhưng đã trở lại vào năm 2021. Năm nay lễ hội tổ chức từ ngày 13 đến ngày 16 tháng 10. Tin tức vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.